Ừ. Quá im hả cô Lan? Dạ. Một bên tới bên đây. Cái vai này đẩy lên rồi cả nhà ơi. Ừ. Con nè nó muốn cao hơn bên đây rồi nè. Dạ. Vai này nó sẽ thấp nha cả nhà. Bây giờ làm để cho nó bằng chứ. Đó. Cô thay lỏng được cái chậu nha. Ừ. Để mềm đi. Đó, vậy đó. Ừ. Đau không cô? Dạ không. Trời ơi, ba không đau, bao giờ em gái ba nó nhướng liền ha. Mừng quá. Im. Còn lý. Đưa qua đây coi. Lời sau các coi. Được luôn. Dạ. Đưa ngang coi. Cũng dội dội luôn. Cũng cứng luôn cô Lan. Dạ. Mở nữa ha. Dạ. Thôi chừa lại đi. Ha, mở luôn. Cho nó khỏe. Sướng ha. Dạ. Để thầy mở luôn nha. Dạ. Cái vai bên kia kẹt nha cả nhà. Vai này cũng kẹt luôn. Kệ giúp cho cô Lan đi. Bữa nay không có tiền rồi cô vui không? Dạ vui. Ừ. Vậy gì đâu mà tốn mấy chục triệu rồi. Đó, vợ lên mở cái nữa hả cô? Dạ. Cô cứ an vui vô thưởng thức còn nghe thầy chị, không có đau. Lời thầy chị là chỉ thưởng thức thôi, không có lo vụ đau trong này. Đó, xong rồi đó cô. Đau không? Không có đau gì chứ. Im với ta. Tìm đâu được phương pháp này à? Nhờ Vi nha. Rồi, chứng minh nha cả nhà. Ra cô Lan cho người ta sợ cô Lan. Trời ơi, ra luôn rồi. Mừng không? Dạ mừng luôn. Một vài nữa có lý.